Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong những bộ phim hoạt hình 3D đình đám của Trung Quốc, có lẽ đã rất lâu rồi chúng ta không được nghe tin sốt dẻo về Vũ Động Càn Khôn rồi đúng không các bạn? Vậy thì hôm nay mình có một tin nóng hổi vừa thổi vừa xem muốn mang tới cho khán giả yêu thích bộ phim hoạt hình 3D này đây. Như vậy, sau rất nhiều ngày tháng im hơi lặng tiếng, hôm nay 19 tháng 12 năm 2024, nhà sản xuất của bộ phim Vũ Động Càn Khôn đã chính thức tung ra trailer mới vô cùng hot với những hình ảnh cùng đồ họa vô cùng bắt mắt, có thể nói là không phụ lòng những người xem đã chờ đợi hàng năm trời. Không những thế, ngoài trailer, nhà sản xuất còn công bố lịch chiếu chính thức và cực chuẩn tới người hâm mộ nữa. Và tiếp theo đây, chúng ta cùng nhau tìm hiểu về nội dung chính và một vài chi tiết trong phim ở phần mới nhất cùng lịch chiếu các bạn nhé. Đầu tiên, ở phần 5 của Vũ Động Càn Khôn, hình ảnh nhân vật đã chính thức được đầu tư và nâng cấp. Rõ nét nhất có lẽ là về nhân vật chính. Sau một đoạn thời gian nâng cấp và chỉnh sửa về đồ họa, Lâm Động đã hoàn toàn lột xác khi khoác lên mình một diện mạo mới vô cùng điển trai và nam tính. Điều này khác hoàn toàn với trailer của phần 5 cách đây 1 năm trước mà nhà sản xuất tung ra. Nguyên nhân của chuyện này là do nhà sản xuất Vũ Động Càn Khôn đã hợp tác cùng với những nhà tài trợ khác nhằm nâng cao chất lượng cùng hình ảnh của bộ phim. Không chỉ vậy, ngoài nhân vật chính, những nhân vật phụ trong phim cũng có những sự thay đổi nho nhỏ về hình ảnh khiến đồ họa trở nên bắt mắt. Và có một điều đặc biệt, Vũ Động Càn Khôn và Đấu Phá Thương Khung hiện tại đã quay trở lại cùng một nhà sản xuất. Bởi vậy, ở phần mới này, đồ họa của phim sẽ mang hơi hướng khá giống với Đấu Phá Thương Khung với những cảnh quay chiến đấu như trong rừng sâu hay tại sa mạc rộng lớn. Có lẽ tại đây là một tin vui đúng không nào? Bởi vì hiện tại, Đấu Phá Thương Khung cũng đang là bộ phim rất ăn khách tại Việt Nam. Chính bởi thế, khi Vũ Động Càn Khôn ra mắt, dự kiến đây sẽ là bộ phim thu hút được rất nhiều khán giả và người hâm mộ. Về nội dung của phần 5 này, vẫn giống như các phần trước, Lâm Động sẽ tu luyện và đi tới những nơi mới trên con đường nâng cao thực lực. Trợ giúp đắc lực của Lâm Động trên hành trình đó vẫn sẽ là Tiểu Điêu và Tiểu Viêm, hai người bạn tốt dù nguy hiểm vẫn không chạy trốn. Có một điều khá thú vị là ở phần 5 này, Tiểu Điêu đã mang trên mình hình dạng của nhân loại, trông cũng rất bảnh bao với dáng vẻ nam thần. Và tất nhiên rồi, trên con đường nâng cao thực lực, Lâm Động vẫn sẽ gặp những kỳ ngộ đặc biệt và nhất là những mỹ nhân xinh đẹp. Có thể nói, anh chàng này đào hoa cũng không kém Tiêu Viêm, mỗi nơi mà anh ấy đi qua, trái tim của những mỹ nhân đều xuất hiện cảm giác bồi hồi xao xuyến. Thế nhưng, tất cả những thứ đó chỉ là chi tiết nhỏ mà thôi. Với Lâm Động, nổi bật nhất trong hành trình nâng cao thực lực chính là những màn PK cực kỳ mãn nhãn. Là một người không ngại va chạm, mang trên mình dòng máu hiếu chiến, mỗi khi gặp đối thủ khó nhằn, Lâm Động đều không chùn bước, cho dù đối thủ có như thế nào, anh ấy cũng sẵn sàng đổ máu để đạt được mục tiêu của mình. Và trận chiến điển hình là trận chiến mở màn phần 5 với những thiên tài trẻ tuổi mạnh nhất trong đại chiến bách tộc. Thế nhưng, cũng nhờ trận chiến đó, sau khi đại chiến bách tộc kết thúc, Lâm Động đã có bước tiến nhảy vọt khi thực lực đại tăng. Để rồi sau đó, khi đã có được thực lực mạnh mẽ, Lâm Động cũng bắt đầu hành trình hoàn thành những khao khát của mình. Chẳng những vậy, anh ấy còn hướng tới một mục tiêu nữa, đó chính là thu phục nữ nhân Lăng Thanh Trúc, kẻ đã khiến anh ấy khao khát ngay lần gặp đầu tiên. Và liệu rằng ở trong phần này, Lâm Động có thể hoàn thành được ước mơ và khát khao chinh phục người mình yêu hay không? Vậy thì chúng ta hãy cùng theo dõi những diễn biến mới nhất của phần 5 Vũ Động Càn Khôn được công chiếu trên toàn thế giới vào ngày 1 tháng 1 năm 2025 các bạn nhé. Có lẽ đây chính là tin được rất nhiều người chờ đợi đúng không các bạn? Thế nhưng, có một điều khiến khán giả tò mò, liệu rằng trong phần này, Vũ Động Càn Khôn sẽ có bao nhiêu tập, điều này nhà sản xuất lại không nói. Thế nhưng theo mình suy đoán, để Lâm Động có thể vượt qua đại chiến bách tộc và nâng cao thực lực, phần này ít nhất sẽ có chừng 24 tập. Có lẽ đây sẽ là tin vui đối với những fan hâm mộ của Lâm Động đúng không nào? Với tuần đầu tiên công chiếu, Vũ Động Càn Khôn sẽ được phát sóng vào thứ Tư với mở màn là 2 tập phim. Và các tuần tiếp theo, phim sẽ được chiếu sớm vào tối thứ Tư với những thành viên VIP. Còn những thành viên bình thường, mọi người có thể xem phim vào thứ Năm các bạn nhé. Điều này còn gì tuyệt vời hơn khi được tận hưởng những phút giây thư giãn sau thời gian học tập và làm việc mệt nhoài đúng không các bạn? Vậy thì còn chần chờ gì nữa mà không ấn theo dõi ngay kênh YouTube Review 5 phút để cập nhật những tập mới nhất của Vũ Động Càn Khôn hả mọi người? Ấn like và subscribe kênh của chúng mình nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.